Đẹp quá chị ơi. Quay từ đây nè, nó lắp lên đây nè.
lịch rồi. Mà có cái nổ đùng mà cái không còn. Vậy hả? Bắn nhiều quá em ha. Dạ. 5 phút ít à, cái này 15 phút là nhiều. Cái này hầu như giờ pháo này cũng của bộ quốc phòng làm luôn rồi ha, chứ đâu phải nước ngoài nữa đâu. Chị ơi.